Như một mùi hương quen thuộc, một vệt nắng cũ, và bạn lại đang trên hành trình trở về cái thời mà chưa biết lo âu. Này, cậu bé, sao con lại khóc thế? Bà có cái này cho con. Hái một ít hoa mang tặng thầy cô giáo đi. Con không thể. Con đã hái trộm xoài của bà. Bà có biết gì về chuyện đó đâu. Bây giờ tôi đã 60 rồi. Bà Sáu cũng đã đi xa từ lâu, nhưng tôi vẫn còn ngửi thấy mùi hoa. Ở cái tuổi này, không phải muốn đi là xách ba lô lên đường. Bù lại, chỉ cần một mùi quen, một tia nắng cũ là lòng mình tự động quay về cái thời còn nhỏ xíu, chưa biết buồn lo. Vậy là mình lại có thêm một chuyến đi nữa, một chuyến đi về tuổi thơ. Có những bữa đứng nhìn ra mảnh vườn nhỏ, chưa kịp nghĩ ăn món gì với mấy cọng rau, mấy trái ớt thì chim đã xà xuống. Con cuống lập công với chủ, đuổi nà và rồi banh chành. Tiếc nhưng cảm thấy mình không có quyện than. Hồi còn nhỏ, mình cũng từng là đứa phá vườn người khác, không chừa thứ gì. Có những đêm, gió đưa theo mấy mùi quen quen của đồng đất lọt vô tận cửa sổ. Nhớ quê mà không làm gì được. Rồi gió, trăng lặng lẽ đưa mình về tuổi lên năm ở một quê nghèo xa lắc. Về cái mùa hè cuối cùng trước chia tay tuổi thơ, bắt đầu cái tuổi thứ 3 học trò. Sớm cồn, nắng trưa dội xuống đất nghe khô rang. Tụi nhỏ sớm mình rong ruổi suốt ngày, khi thì ra bờ mương câu cá, bắt cua, bắn chim, khi thì nhà chòi đánh trận giả. Vườn bà Sáu là quan ải đầu tiên và duy nhất bắt buộc tụi tôi phải đi qua nếu muốn đến vùng trời tự do sớm cộm này. Một bà già miệt vườn thứ thiệt, sống lặng lẽ ở cuối xóm, đầu cánh đồng mênh mông. Bà trồng đủ thứ, nhất là rau. Luống nào ra luống nấy, đất lúc nào cũng tơi, xốp. Hình như bà chẳng làm gì khác ngoài việc đổi cái nón lá cũ, rách, tay lăm lăm cái lưỡi hái cong như vặn trăng khuyết bén ngót. Có bữa tụi tôi dạch rào lén coi bà làm gì. Nắng gắt mà bà cứ khom lưng, tay xới, tay nhổ, chậm rãi đều đặn. Bà sống có một mình, vườn thì rộng thênh thang, trồng đủ thứ cây, trái. Nhìn vô là thấy chùm khế chín mọng, mấy trái xoài vàng ươm, đông đưa theo gió, như cố tình trêu ngươi tụi nhóc chúng tôi. Tiếc là chung quanh dướng hàng bông bụt, đứng im lìm như mấy người lính gác, ngày đêm canh giữ. Chưa kể mấy con chó trung thành với chủ, chỉ cần một chút động tĩnh, dù là một chiếc lá rơi, cũng đủ cho chúng hùa ra rượt. Tụi tôi chạy có bữa tuột cả quần chứ chẳng chơi. Chỉ có mấy trái me thọ ra ngoài hàng rào, lủng lẳng trước mắt là chẳng ai buồn để ý tới. Bẻ me có khi hỏng thằng nào ăn vì chua lè chua lét. Nhưng nếu có chén mắm ruốc dặm trái ớt sừng trâu đỏ chét thì khác ăn nghe. Ăn quen bén mùi, tụi tôi ngày một liều hơn. Có bữa, cả bọn xí sùng bao coi ai là đứa phải trèo lên cây xoài hái trái. Xui rủi sao, trúng ngay tôi. Tôi trèo lên, chân kẹp thân cây, tay phủi mấy con kiến vàng đang chui vô cái quần cục hớ hênh. Mấy con kiến này coi bộ như được giao nhiệm vụ giữ xoài giùm bà Sáu vậy. Chưa kịp bẻ trái nào thì lũ chó sủa vang chạy bu kín gốc. Tụi nhóc ở dưới ù té chạy mất tiêu. Một mình đính trơ trên ngọn xoài, xuống không được, mà ở lại thì chắc ít nhất cũng bị 10 roi vô đích khi bà Sáu mét ba mẹ. Bà Sáu từ trong nhà lụm cũm đi ra. Tôi hoảng quá, la lớn một câu hú họa: "Ổ kiến mà tụi bay nói ổ chim!" Tôi ôm cây, đứng im chịu trận. Kể cũng lạ, miệng thì la lớn mà người lại co rúm lại nhỏ nhất có thể vì sợ bà Sáu thấy. Không biết gì bà Sáu tin lời tôi la hay là già rồi nên không nghe, không thấy. Tôi mừng húm khi bà dòm quanh quất, lơ là rồi quay lưng, chậm rãi đi vô nhà, quắt tay kéo mấy con chó vô theo. Ngày đầu tiên đi học, chưa kịp vui, tôi khựng lại khi gặp bà Sáu đứng chần vần ở ngã ba đường. Chết, chắc cái vụ bẻ trộm xoài rồi. Tôi đứng lại và khóc. Ủa, sao vậy? Tôi không dám ngước nhìn bà, chỉ thấy tay bà không cầm lưỡi hái như mọi ngày. Con không muốn đi học, tôi nói dối. Đi học rồi con biết đọc, biết viết. Bà dắt tay mình vô sân. Nè, vô đây, bà cho cái này. Bà lấy tờ giấy báo cũ quấn lại như cái quặng đông nước mắm, chỉ ra giường, nhổ mấy cây bông đem tặng thầy cô. Tôi liến nhí, con không dám, con lỡ hái trộm xoài của bà. Bà cười hiền, bà đâu biết chuyện đó đâu. Tôi nhìn luống hoa trước mắt, cuối cùng chọn mấy bông vạn thọ vàng. Tôi ôm bà một cái rất chặt rồi chạy ào tới trường,
tay giơ mấy bông hoa lên, trong lòng tự nhiên nhẹ hẳn. Giờ tôi đã 60, ở một thành phố ồn ào, kiếm một miếng đất trồng rau cũng khó, nói gì tới khoảng sân và bầu trời như hồi xưa. Bà Sáu giờ cũng đã cởi hạt quy tiên. Thỉnh thoảng tôi vẫn ngửi thấy mùi vạn thọ đâu đó mỗi dịp xuân về. Không phải ai cũng thích mùi này, nhưng với tôi, chỉ cần mùi đó thôi là tôi lại thấy mình hồi 6 tuổi, đứng giữa sân vườn nắng gắt trước một người lớn đã lặng lẽ đi ngang đời mình mà không cần nói ra. Có lẽ không phải ai bước vào câu chuyện này cũng có thể đi cùng nhau đến cuối, nhưng cảm ơn bạn vì đã ở lại đến tận đây.